Em tên là Huỳnh Lưu Bảo, sinh viên trường học FPT, mã số sinh viên D1502006. Sau đây em sẽ thực hiện chiến lược 456. Chiến lược số 5. Ơi, đá cạnh phải vào mặt đối thủ, đồng thời đấm thẳng phải và phật ngửa. Chiến lược số 6. Cây ốc. Ê, định bắn, đồng thời chém nó số 1 tay phải. Ê, chém nó số 2 tay trái. Ê, thực hiện trung bình tấn, đồng thời nắm tay phải. Ê, đá thẳng chân phải. Hoàn thiện điện lực, chống đẩy. Nhảy. Hey.
Ngưng lễ.